We show up in the party. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Điện Thoại Số. Hôm nay trên tay mình là một con Samsung Galaxy S10 5G nha các bạn. Con này khách xài bị vỡ nắp lưng, vỡ nét của bên này. Giờ mình sẽ làm một clip gửi tặng đến các bạn là clip thay nắp lưng S10 5G. Cái này là nắp lưng zin bên mình nha các bạn. Nắp lưng zin nè, còn keo hãng không. Nếu các bạn có muốn thay thì đến ủng hộ bên mình nha. Sau đây mình sẽ tiến hành tháo nắp lưng ra. Nhỏ cái nước này vô cho nó rã keo ra nha các bạn. Đây các bạn, đây là nắp lưng bể của khách. Bây giờ mình tháo nắp lưng ra rồi, giờ mình tiến hành vệ sinh. Vệ sinh xung quanh cái sườn để nó hết keo đi. Để cái sườn nó sạch mình dán keo vô nó dính chặt. Nó mới dính chặt nha các bạn. Chứ sườn nó mà còn keo dán vô nó không có dính. Cam nó không có bụi, không có bị gì thì mình đừng có lấy tay hay đụng lấy gì đụng vô cam nha các bạn. Vậy nó có khi sẽ bị ố cam á. Sườn của khách bể nó bị cắn mớ bên này nè, giờ mình phải gọt lại mới gắn nắp lưng máu vô được, chứ không thôi nó cắn liền. Khách chỉ còn rớt nhẹ cái là nó cắn bể khúc này liền. Nắp lưng này ok, bây giờ mình tháo ra mình ráp luôn. Cái keo này mình lau sơ cho nó một cái như thế, khít luôn nha các bạn. Tập như là nó khít luôn, mình không lau rồi nó còn hở. Cái này mình giữ lại keo zin của cái kính cam luôn nha các bạn, của cái khung cam luôn. Keo zin này thì nó chắc hơn. Đây. Mình lau sơ lại cái, mình coi thử bên trong nó có bị bụi hay không. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run on.
thì mình vuốt cho keo nó càng khít vô nha các bạn. Vuốt vô nó khít nó chắc hơn rồi. Đây, sau đây mình sẽ làm, mình đã làm xong clip thay nắp lưng Samsung Galaxy S10 5G nha các bạn. Nắp lưng này bên mình là nắp lưng zin, nó khít từng chút luôn rồi các bạn. Các bạn thấy mấy cái mí nó khít không? Nè, ở dưới hay ở trên gì nó cũng khít, nó không có bị hở nha các bạn. Cái này mình mua về mình tự thay ở nhà cũng được. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình nha. Nếu các bạn ủng hộ thì subscribe, like và subscribe kênh của mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn.